Bây giờ thì Phúc sẽ mời một người bạn Phúc là Dan. Welcome Dan. Dan, welcome. You know, actually Dan is the psychologist and lecturer in the cycle of people, and he can talking about how effects the behavior on the invest and learning and communication, something like that. Okay. Hi Dan, introduce a little bit about yourself, and after that you can talking. How do you feel when you come to Vietnam and people here living, learning, investing, and people here improve their self and improve their life? Well, hello everyone. Xin chào các bạn. I came to Vietnam 2 years ago. Tôi đến đây 2 năm trước. And I came here because I've always loved Asian culture. Tôi đến đây vì tôi rất là yêu cái văn hóa châu Á. And I grew tired of my country. Tôi hơi mệt mỏi với cái nước của tôi. I grew tired of a place where the American dream is only a dream. Tôi rất là mệt mỏi bởi vì giấc mơ Mỹ thì chỉ là giấc mơ. Now, I was lucky enough Tôi cảm thấy may mắn to find success in my country. I've been many things. Tôi cảm thấy rất là may mắn khi được ở tại đất nước tôi và tôi thấy nhiều điều thú vị. However, that same success is not easily available for the children in that country. I wanted to be somewhere where the opportunity is everywhere. Cái xứ mà mọi cái thứ nó đã được có sẵn, trật tự có sẵn thì những đứa trẻ, những người lớn lên rất khó để tìm kiếm một cơ hội trong đó. Tôi muốn tìm đến một cái nơi mà cơ hội nhiều hơn cho tôi. So, after a bit of research on the state of economics in Southeast Asia, Sau một thời gian tôi nghiên cứu về kinh tế Đông Nam Á, Đông Nam Á, I realized that Vietnam tôi nhận ra rằng Việt Nam là is going to experience and has been experiencing the same explosive growth that we saw in China. Tôi thấy ở Việt Nam có những cái bối cảnh, những cái sự bùng nổ và những cái sự phát triển một cách mạnh mẽ giống như là Trung Quốc. And when I came here, I was not disappointed. Aside from numbers, figures, this is fine. I can see, smell, and taste the opportunity everywhere I go in this country. Và tôi đến đây tôi cảm nhận được rất là nhiều thứ, tôi ngửi được, tôi thấy được, tôi sờ được cơ hội nằm ở mọi nơi trên đất nước này. I see it on the face of businessmen and my peers. I see it on the face of 20-year-olds. I see it on the face of 10-year-olds in school. They all know that there's some bright future. Things are changing. If you go to New York City, our subway station looks the same it did 40 years ago. Và tôi thấy được là từ cái lúc 10 tuổi, 20 tuổi, 30 tuổi, 40 tuổi, vì ví dụ như là ở bên New York thì các bạn thấy ví dụ như là mấy cái tàu điện thì y chang như 40 năm trước, không khác gì. So, to answer your question, I'm here because here is the future. Here the children have opportunity. Tôi trả lời các bạn trả lời câu hỏi của bạn. Tôi thấy ở đây có đầy cơ hội và bất cứ một đứa trẻ nào cũng có thể được tìm hiểu, phát triển và có cơ hội. And to live a happy life, I want to be around people who, when they look to the future, they're excited, not depressed, not sitting on medicine because the future is sad. Here, the future is bright, and I'm honored to be here. Tôi cảm thấy rất là được tự hào ở đây, bởi vì ở đây tôi nhìn thấy cái sự tươi sáng, không đơn thuần chỉ là những con người để đến với tương lai trên những cỗ máy, mà ở đây có sự tươi sáng, có sự phát triển và mang lại một cái cuộc sống hạnh phúc. Yes, okay, great, sir. And you know, actually, in investing, do you what the factor 11
affected and influence the investing behavior of investor in everywhere, like derivatives, stock exchange, gold, forex, Bitcoin. How about the most and the most factor and element influence on them. For example, like a crown or personalities, experience, or what? Yeah, because you are the psychologist. I ask us. Yeah. This is a very difficult and broad question. Đây là một câu hỏi rất là rộng và khó. But Albert Einstein. Hồi nãy tôi hỏi là cái gì ảnh hưởng lên tâm lý của nhà đầu tư, các loại đầu tư vàng, đầu tư bất động sản, đầu tư Bitcoin, nói chung các loại đầu tư, điều gì ảnh hưởng lên họ? Thì ông nói là câu này khó quá, rộng quá, bây giờ theo ý tôi là Albert Einstein, one of the smartest men to ever live, he always said, if you truly understand something, you must understand it simply. Okay. Theo tôi trải nghiệm và những cái gì tôi nhìn thấy thì tất cả những người mà tôi gặp, tôi trải qua thì nói nếu mà bạn hiểu một điều gì đó, bạn muốn thành công một điều gì đó thì bạn phải hiểu nó, và hiểu như thế nào? Hiểu một cách đơn giản nhất có thể. And stock markets rise and fall. Different options for investment change every day. I couldn't possibly go into all of that right now, and there are certainly people who can do it better. However, okay, ở rất là nhiều chiều kích khác nhau thì các nhà đầu tư, hành vi đầu tư được ảnh hưởng trên rất là nhiều yếu tố. We live in a very, very volatile period for investment. Volatile would be like unstable. Yeah. Chúng ta đang và sống trong cái thời kỳ mà định hình bởi phía trước đó. Cái phía trước đó là nó định hình chúng ta, tức là quá khứ định hình chúng ta. We have coronavirus, right? You don't know what will happen tomorrow. Chúng ta gặp phải virus corona và chúng ta chẳng biết chuyện gì xảy ra ngày mai. However, one thing, if you learn from the past, one thing that has happened before, we can predict and will continue to happen. Có một cái điều là nếu mà chúng ta có những cái kinh nghiệm từ quá khứ, học hỏi từ quá khứ thì chúng ta có thể dự đoán được một phần nào của tương lai. When the middle class falls, when the average citizen falls and cannot invest, với những tầng lớp trung lưu, những tầng lớp thấp không thể có điều kiện để đầu tư, an enormous amount of opportunity opens, but it only opens for those who have the money to buy a lot, cheap, and pay and wait until it brings a long-term investment. It's good for the rich. It's not so good for the middle class. This pattern tends to always repeat itself. Tầng lớp trung lưu trở xuống thì rất là có điều kiện để có thể đầu tư những điều gì đó lâu dài, đầu tư một cái gì đó mà nó mang tính chiến lược, bởi vì chỉ có người giàu mới có tiền để có thể đầu tư lâu dài mà thôi. And what tends to follow is a period with those who have the capital to invest, where renting becomes more lucrative than selling. Tức là nếu mà muốn đầu tư thì phải có vốn và phải tìm ra được cái nơi nào để mua và bán. At least in my country. Now, tôi lắng nghe từ đất nước của tôi như vậy. Now, to go back to your original question. Bây giờ quay trở lại câu hỏi mà mang tính gọi là quan điểm mà từ bạn. The problem I see with investment is we live in an age of information and we have no idea how to filter that information. Chúng ta đang sống ở một cái thời đại mà quá nhiều thông tin mà chúng ta không thể lọc được các thông tin đó.
rất khó để lọc được các khung cảnh đó. If the President of the United States tomorrow goes on TV and he's drinking a can of Pepsi, Coca-Cola stock goes crazy. Nếu mà Tổng thống Mỹ Biden mà ngày mai uống một cái lon Coca-Cola thì ngày mốt Pepsi thì ngày mốt là cổ phiếu tự nhiên nó nhảy cao tụt lên. The smallest little drop in the ocean can change the shift of the markets. Một cái giọt nước rơi vào đại dương có thể thay đổi cả cái cách đi dòng đi và hải trình của một con tàu. So that means that a successful investor must be far more intelligent, far more aware, and far more self-educated and connected to make wise decisions. Điều đó có nghĩa là bất cứ một nhà đầu tư nào phải đầu tư cho chính mình để có được nhận thức, để có được kiến thức, để được có được cái trải nghiệm để có thể đầu tư một cách thông minh hơn. You must know cause and effect of everything that happens in the world around you. You must know that a famous person saying anything connected to a certain stock will influence that stock in some way. And you must make the connections between these events. Now, bạn thấy bất cứ một cái người nổi tiếng nào đó nói một câu hoặc là một cái điều gì đó xảy ra thì ảnh hưởng ngay lập tức đến thị trường chứng khoán và chúng ta nhận ra cái điều ra. The problem is, vấn đề là investing is a very emotional process. Đầu tư là một cái hành trình đầy tình cảm xúc. If you make a great investment and you win, nếu mà bạn đầu tư mà lỡ nó thắng, but your friend Min won more, và bạn the friend Min he had a better return than you. Tức là cái thằng bạn nó đầu tư nó ngon hơn mình thì you now have a problem. Vấn đề xảy ra bây giờ là gì? Your problem is you're excited and you're happy. And bạn có hạnh phúc không? Bạn có thấy thú vị và phấn khích không? And you're proud, but you wish you listened to Min and invested more money. Yeah, and what did you? Đúng rồi, tức là bây giờ bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ hạnh phúc hay là như thế nào? Và rất có thể bạn sẽ đầu tư theo cái thằng bạn của bạn. Now the rock businessman inside you is slowly being broken piece by piece, and your patience is slowly going away. Tức là cái viên đá tảng về kinh doanh của bạn ở trong lòng bạn bây giờ nó dần nó tan ra theo từng miếng và nó tan luôn. And then Mr. Bad Decision starts to wait for you around the corner. Và cái thằng đó nó Mr. Bad Decision. Tức là cái quyết định sai lầm của bạn sẽ đợi bạn ở cái góc đó. So, to give my advice on investment, cái lời khuyên của tôi trong sự đầu tư là in a volatile market, I give an example of drinking beer. Rồi ok, tức là vào những cái thị trường cụ thể thì tôi ví dụ như là thị trường đồ uống. There are three types of drinkers. Có 3 loại người uống, hay là 3 kiểu người uống. There's me. Là tôi là một loại. What kind of you? I don't like to party, but tôi không có thích tiệc tùng, nhưng but I like my friends. tôi thích mấy thằng bạn. So I go to the club. Tôi đến với cái câu lạc bộ. And I order the biggest glass of vodka they have. Và tôi order, tôi đặt hàng một cái ly lớn nhất vodka mà họ có thể làm được. And two things maybe will happen. Có thể 2 điều xảy ra như sau. Một là I become the best dancer in the club and everybody loves me and everybody's laughing and I am the life of the party. Uống xong cái ly đó tôi sẽ nhảy xuống nhất mà người ta thích tôi luôn. Xong mọi người cười lên, mọi người vỗ tay quá trời quá đất. Or two, hoặc lại thứ hai, I wake up naked with no phone and no wallet. Tôi sẽ thức dậy và không có ví luôn, không có điện thoại luôn và khỏa thân. That's drinker number one. Tôi là loại thứ nhất đó. Drinker number two. Loại thứ hai trong uống rượu là doesn't drink. không uống gì cả.